Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, cứ tưởng đối phương có gì ghê gớm, hóa ra cũng chỉ là một con mèo mập mà thôi, thế nên huyết thủ vương liền xung phong xuất thủ luôn. Tuyệt kỹ huyết thủ già thiên được hắn thi triển, trong chớp mắt, một bàn tay chân nguyên màu đỏ ngòm liền hiện ra, đánh về phía Đại Hắc Miêu. Thế nhưng một khắc sau đó, biểu tình của huyết thủ vương tức khắc ngưng kết, huyết thủ già thiên của hắn bị một trảo của Đại Hắc Miêu trực tiếp nghiền nát, ngay sau đó là một cổ lực lượng kinh khủng đánh tới, trấn cho huyết thủ vương hộc máu bay ngược ra sau, cả người đập mạnh vào vách tường, ngất luôn tại chỗ. Nếu như không phải Tần Trần kịp thời xuất thủ, thì huyết thủ vương đã bị một trảo của Đại Hắc Miêu chém làm đôi rồi. Và trong sát na, Đại Hắc Miêu và Tần Trần lại lần nữa giao tranh, nháy mắt đã giao thủ hơn trăm chiêu với nhau. Mà làm Tần Trần cảm thấy khó chịu nhất chính là phòng ngự của con mèo mập này, giống như là tường đồng vách sắt vậy, ngay cả công kích mạnh nhất của hắn như ngự kiếm thuật cũng không gây ra được chút thương tổn nào cả. Không những thế, tốc độ của nó cũng rất nhanh, ngay cả đến phá cấm chi nhãn cũng không thể nhìn ra được quỹ tích di chuyển của nó được. Giờ phút này, để đối phó với con mèo mập kia, Tần Trần bắt đầu lôi từng con bài của mình ra sử dụng. Đầu tiên là lôi đình huyết mạch, thế nhưng lôi điện cũng vô dụng với nó. Lôi điện không có tác dụng, Tần Trần liền đem phệ khí nhĩ và hỏa luyện trùng thả ra, thế nhưng ngay khi đám linh trùng này bay đến gần, thì trên người con mèo mập này lại tản mát ra một cổ khí tức âm lãnh, mà đám phệ khí nhĩ và hỏa luyện trùng khi cảm nhận được cổ hơi thở này, thì lập tức trở nên hoảng sợ, cắm đầu bay loạn khắp nơi, mặc cho Tần Trần có khống chế như thế nào, thì bọn chúng cũng không dám tới gần Đại Hắc Miêu. Đứng ở đối diện, Đại Hắc Miêu chống nạnh, trên mặt hiện rõ nụ cười xem thường lên tiếng, "Tiểu tử, ngươi còn có tài năng gì nữa, thì xuất hết ra đi." Tần Trần nghe vậy thì hừ lạnh một tiếng, sau khi đem phệ khí nhĩ và hỏa luyện trùng thu lại, hắn liền phóng xuất ra thanh liên yêu hỏa, trong nháy mắt đã đem Đại Hắc Miêu bao vây vào trong. Ngay sau đó, thanh âm gào thét thảm thiết của Đại Hắc Miêu liền vang lên, "Dừng tay, tiểu tử mau dừng tay, ngươi từ nơi nào mà có được loại hỏa diễm đáng sợ như vậy?" Thế nhưng Tần Trần lại bỏ ngoài tai mấy lời này của Đại Hắc Miêu, theo như hắn thấy, thì con mèo mập này cũng không phải thứ tốt đẹp gì, nếu có thể diệt trừ thì hắn sẽ không bỏ qua. Thế là Tần Trần liền gia tăng uy lực của thanh liên yêu hỏa, làm cho màu xanh hỏa diễm càng bộc phát nồng nặc hơn. Bị hỏa diễm thiêu đốt, quanh thân Đại Hắc Miêu đột nhiên xuất hiện một vòng sáng phù văn khó hiểu, mà khi Tần Trần nhìn thấy mấy đạo phù văn đó thì lập tức cả kinh, vì hắn nhận ra, đây chính là một cái phong ấn cực kỳ khủng bố, có tác dụng hạn chế lại thực lực của đối phương. Hay nói một cách khác, thì thực lực mà con mèo mập này bày ra cũng không phải là thực lực chân chính của nó, mà chỉ là một phần thực lực rất nhỏ còn sót lại sau khi bị phong ấn mà thôi. Trong khi Tần Trần còn chưa hết kinh sợ, thì thanh âm của Đại Hắc Miêu lại lần nữa vang lên quát, "Tiểu tử, mau dừng tay lại, nếu ngươi dừng tay, ta sẽ nói cho ngươi một cái bí mật, trên người ngươi đã bị ký sinh, ngươi biết không? Nếu ta đoán không sai, thì trong đầu ngươi chắc hẳn là có một khỏa kim sắc ký sinh hạt giống." Vừa nghe được lời này, động tác trên tay Tần Trần liền ngưng lại, ánh mắt không khỏi ngưng trọng nhìn Đại Hắc Miêu. Thấy thần sắc của Tần Trần có biến hóa, Đại Hắc Miêu liền bày ra bộ dáng ngạo nghễ, dương dương đắc ý nói, "Ngươi cho rằng kim sắc ký sinh hạt giống kia là thứ tốt, giúp ngươi nhanh chóng đề thăng tốc độ tu luyện đúng không? Thế nhưng ta nói thật cho ngươi biết, vật này chính là ký sinh hạt giống của dị ma tộc, một khi nó lớn lên sẽ đem thân thể ngươi trong nháy mắt đoạt xá. Thế nên, nếu ngươi muốn sống thì nhanh thu hồi hỏa diễm này lại, sau đó ba quỳ chính lạy tạ lỗi với bổn hoàng, có lẽ bổn hoàng sẽ nói cho ngươi biết ký sinh hạt giống này là thứ gì." Cứ nghĩ nói vậy thì tên tiểu tử nhân loại kia sẽ chịu thua, thế nhưng Đại Hắc Miêu đâu có ngờ được, vừa nói dứt lời thì Tần Trần lại đem hỏa diễm toàn lực thôi động. Bị hỏa diễm đốt cháy một mảng lông, làm Đại Hắc Miêu nhảy loạn khắp nơi, vội vàng quát, "Tiểu tử, mau dừng tay lại, ta nói không được sao?" Sau khi thoát khốn khỏi tay Tần Trần xong, Đại Hắc Miêu cũng không có lớn lối như trước nữa, nói liền lên tiếng giải thích, mà theo như lời con mèo mập này nói, thì ký sinh hạt giống chính là thủ đoạn mà dị ma tộc dùng để khống chế tộc khác, mà nó chỉ được trồng trên người thiên tài của các tộc khác mà thôi. Mặc dù hạt giống này giúp cho kẻ ký sinh tăng lên rất nhiều cảm ngộ đối với chân khí, cùng gia tăng tốc độ hấp thu thiên địa nguyên khí, làm cho tu vi của kẻ ký sinh đột nhiên tăng mạnh. Thế nhưng theo tu vi của kẻ ký sinh tăng lên, thì bản thân ký sinh hạt giống này cũng âm thầm phát triển, sau khi tới một trình độ nhất định thì sẽ cướp đoạt thân thể của kẻ ký sinh. Nghe xong mấy lời này của Đại Hắc Miêu, Tần Trần liền thôi động thanh liên yêu hỏa, với ý định muốn đem hạt giống này bứt ra ngoài. Thế nhưng làm hắn kinh sợ là, hạt giống này dường như là mọc rễ trong đầu hắn vậy, dù làm cách nào cũng không thể xua đuổi đi ra được. Ở đối diện, thấy hành động này của Tần Trần, Đại Hắc Miêu cười hắc hắc nói, "Tiểu tử, ngươi đừng phí sức nữa, lấy thực lực hiện tại của ngươi không có cách nào bứt được hạt giống đó ra đâu, đừng nói là ngươi, mà ngay cả Cửu Thiên Võ Đế của nhân loại cũng không làm được." Nội dung của tập này đến đây là hết rồi, để biết xem có phương pháp nào giúp Tần Trần khu trừ được hạt giống này không, thì mọi người vào danh sách phát cuối video để theo dõi tiếp nhé.